Thân chào đến người nghe kênh Daily Life Podcast. Mình có một cô bạn đồng nghiệp, người Thái Lan. Cô ta đã thông tin về cuộc xung đột giữa Thái Lan và Campuchia. Hôm nay, mình được nghỉ việc, nên mình tìm hiểu thêm về vấn đề này, để cùng chia sẻ đến các bạn Na Uy, hay thường đi nghỉ hè tại Thái Lan. Sự xung đột này sẽ ảnh hưởng đến ngoại tệ của Thái Lan, cũng như giá vé máy bay đến Thái Lan. Mình đã mời các bạn đón nghe episode 1 về sự xung đột này khi đã và đang xảy ra tại Thái Lan. Mình tiếp tục ra đề tài này. Tiếp theo là episode 3 bằng tiếng Việt. Mời các bạn tiếp tục đón nghe. Trong suốt triều đại dài của vua Bhumibol Adulyadej, năm 1946 đến năm 2016, Thái Lan đã tham gia vào một số cuộc xung đột, nhưng không phải là những cuộc chiến tranh lớn, trực tiếp theo nghĩa phương Tây. Thái Lan là đồng minh của Nhật Bản trong Thế chiến thứ hai, nhưng đã tránh được những hình phạt khắc nghiệt sau chiến tranh. Đất nước này cũng đã trải qua nhiều biến động chính trị và một số cuộc đảo chính quân sự. Sau đây là thông tin tổng quan chi tiết hơn. Chiến tranh thế giới thứ hai, Thái Lan đã liên minh với Nhật Bản vào năm 1941, tuyên chiến với Hoa Kỳ và Anh vào năm 1942. Tuy nhiên, phong trào kháng chiến của Thái Lan, Seritahi, đã chiến đấu với Nhật Bản với sự hỗ trợ của Hoa Kỳ. Thời kỳ hậu chiến, Thái Lan đã trải qua nhiều thời kỳ, vừa dân chủ, vừa quân sự. Đã có một số cuộc khủng hoảng chính trị và đảo chính, nhưng không có cuộc chiến tranh lớn nào theo nghĩa phương Tây. Xung đột ở các nước láng giềng, Thái Lan đã tham gia vào các cuộc xung đột khu vực, chẳng hạn như chiến tranh Việt Nam, nhưng không phải là bên tham chiến trực tiếp. Sự hỗn loạn bên trong, Thái Lan đã có những bất ổn nội bộ, bao gồm các cuộc nổi loạn ở miền Nam, nhưng điều này không liên quan trực tiếp đến các cuộc chiến tranh lớn. Vua Bhumibol đóng vai trò quan trọng trong việc ổn định đất nước sau Thế chiến thứ hai và trong thời kỳ bất ổn chính trị, mặc dù ông không phải là nhà lãnh đạo chiến tranh trực tiếp. Chế độ quân chủ là thể chế quan trọng nhất của Thái Lan và nắm giữ quyền lực đáng kể trong xã hội. Về mặt hình thức, Thái Lan là chế độ quân chủ lập hiến, nhưng dưới thời vua Bhumibol Adulyadej, nhà vua được trao một vai trò gần như thiêng liêng. Kể từ khi lên ngôi vào năm 1950, nhà vua dần trở nên quan trọng hơn. Với tư cách là một biểu tượng quốc gia, đặc biệt là trong thời kỳ chiến tranh lạnh và trong một đất nước đầy biến động chính trị, nhà vua dần nổi lên như một điểm tựa vững chắc duy nhất. Nhà vua băng hà vào ngày 13 tháng 10 năm 2016. Sau 70 năm trị vì, Bhumibol đã phải vật lộn với bệnh tật trong nhiều năm. Con trai ông, Maha Vajiralongkorn, lên ngôi với tư cách là Rama X của triều đại Chakri. Sau khi Bhumibol băng hà, hoàng gia đã mất đi phần lớn uy tín chính danh mà ông từng có, và nhiều người bắt đầu lên tiếng chỉ trích quyền lực của hoàng gia. Việt Nam bày tỏ lo ngại về diễn biến căng thẳng khu vực biên giới Thái Lan-Campuchia. Ngày 24 tháng 7, trả lời câu hỏi của phóng viên, đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước những diễn biến căng thẳng tại khu vực biên giới giữa Campuchia và Thái Lan. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam, Phạm Thu Hằng, nêu rõ, Việt Nam bày tỏ lo ngại về những diễn biến căng thẳng hiện nay tại khu vực biên giới giữa Thái Lan và Campuchia. Thái Lan và Campuchia là láng giềng của nhau và của Việt Nam, cũng như cùng là thành viên ASEAN. Điều quan trọng nhất hiện nay là hai bên hết sức kiềm chế, không sử dụng vũ lực, không để căng thẳng leo thang, giải quyết hòa bình và thỏa đáng các bất đồng trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế. 1. Hiến chương Liên Hợp Quốc. 2. Hiến chương ASEAN. 3. Hiệp ước thân thiện. 4. Hợp tác ở Đông Nam Á, TAC, và trên tinh thần hữu nghị, đoàn kết ASEAN. Vì lợi ích lâu dài của cả hai bên và của khu vực. Khuyến cáo công dân Việt Nam về tình hình tại biên giới Thái Lan-Campuchia. Về tình hình biên giới Thái Lan-Campuchia, Cục Lãnh sự, Bộ Ngoại giao khuyến cáo công dân Việt Nam ở địa bàn cần theo dõi, tuân thủ nghiêm các quy định và hướng dẫn của chính quyền sở tại, trong đó có việc không nên đến các khu vực đang diễn biến an ninh phức tạp. Giữ liên hệ với các cơ quan đại diện Việt Nam tại sở tại. Trong trường hợp cần sự hỗ trợ và cần biết các thông tin về bảo hộ công dân có thể liên hệ theo đường dây nóng bảo hộ công dân. Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan. Điện thoại +66 898 9666653, email vnemb.tha@mofa.gov.vnconsulaa.section.bkka.gmail.com tổng
lãnh sự quán Việt Nam tại Khon Kaen, Thái Lan. Điện thoại +66 9353678869. Email konkaen.tha@mofa.gov.vn. Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia. Điện thoại +855 97749243 +855 31619999. Email ttcpca@mofa.gov.vn. consulacpca@gmail.com. Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Battambang, Campuchia. Điện thoại +855 9794398888. Email tlsq.battambang@gmail.com. Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Sihanoukville, Campuchia. Điện thoại +855 732.255. Email tlsqsisa@gmail.com. Tổng đài bảo hộ công dân của Cục lãnh sự, Bộ Ngoại giao. Điện thoại +84 9818484484. Diễn biến xung quanh quan hệ ngoại giao Campuchia-Thái Lan, tình hình biên giới giữa Campuchia và Thái Lan căng thẳng sau một vụ đụng độ giữa quân đội hai nước vào sáng 24 tháng 7. Sáng 24 tháng 7, Campuchia đã ra tuyên bố hạ quan hệ ngoại giao với Thái Lan xuống cấp thấp nhất là bí thư thứ hai và yêu cầu các nhà ngoại giao Thái Lan rời khỏi Campuchia. Thông tin trên được công bố vào rạng sáng 24 tháng 7 trên kênh Telegram của Bộ trưởng Bộ Thông tin Campuchia, ông Netvicha, được hãng thông tấn quốc gia Campuchia, AKP, và nhiều phương tiện truyền thông sở tại đăng phát. Theo đó, chính phủ Hoàng gia Campuchia đã quyết định hạ cấp quan hệ ngoại giao với Thái Lan xuống mức bí thư thứ hai và triệu hồi toàn thể nhân viên ngoại giao đang làm việc tại Đại sứ quán Campuchia ở Bangkok về nước. Các nhà ngoại giao Thái Lan được yêu cầu rời Campuchia. Theo AKP, động thái trên được đưa ra sau khi Thủ tướng lâm thời Thái Lan, Phumtham Wechayachai cho biết, chính phủ đã triệu hồi đại sứ Thái Lan tại Campuchia và yêu cầu đại sứ Campuchia rời khỏi Thái Lan với lý do phản ứng về vụ nổ mìn xảy ra tối 23/7 ở khu vực biên giới giữa Thái Lan và Campuchia, khiến binh sĩ Thái Lan bị thương. Quyền Thủ tướng Thái Lan, Phumtham Wechayachai tối 23/7 cho biết, chính phủ nước này đã triển khai các biện pháp phản ứng phù hợp trước sự cố biên giới, đồng thời nhấn mạnh rằng việc điều chỉnh cấp độ quan hệ ngoại giao với Campuchia vẫn đang được cân nhắc. Tướng Natavan Nakvanit, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Thái Lan, cho biết vụ nổ xảy ra vào lúc 16:55 ngày 23 tháng 7 tại khu vực gần cửa khẩu biên giới trong An Ma, khiến 5 binh sĩ bị thương, trong đó có một người bị thương nặng. Đây là vụ nổ mìn thứ hai chỉ trong vòng một tuần khiến binh sĩ Thái Lan bị thương. Bộ Ngoại giao Thái Lan cũng đã gửi công hàm phản đối tới Campuchia, xác nhận vụ nổ có liên quan đến mìn mới đặt tại các tuyến tuần tra quân sự. Chính phủ Thái Lan đã phê duyệt đề xuất từ Quân đoàn 2 về việc tăng cường kiểm soát biên giới. Theo đó, Trung tướng Bunsin Patlang ra lệnh đóng cửa 4 cửa khẩu gồm trong An Ma, trong Sangam, trong Chom và trong Sai Taku, cùng 2 đền cổ Ta Mang Thom và Ta Quai. Kể từ ngày 24 tháng 7, quân đội Thái Lan cũng khẩn cấp kích hoạt chiến lược quân sự Chakrafong Phuanat từng được áp dụng trong xung đột biên giới quanh đền Pravihir vào năm 2011 nhằm ứng phó với tình hình căng thẳng hiện tại. Sáng 24 tháng 7, Tổng tư lệnh Lục quân Thái Lan, Đại tướng Pana Klewprotuk cùng các sĩ quan cấp cao sẽ đến cửa khẩu trong An Ma để kiểm tra thực địa. Đụng độ tại biên giới giữa Campuchia và Thái Lan. Tình hình biên giới giữa Campuchia và Thái Lan lại leo thang căng thẳng sau một vụ đụng độ giữa quân đội hai nước vào sáng 24 tháng 7. Theo phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Campuchia, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Campuchia bà Mali Sochiter xác nhận vụ đụng độ xảy ra tại khu vực biên giới thuộc tỉnh Okderminkhey của Campuchia. Bà nêu rõ, quân đội Thái Lan đã tấn công trước và quân đội Campuchia đã thực hiện quyền tự vệ trong chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của mình. Trong khi đó, trang tin Fresh News dẫn lời một quan chức quân sự cấp cao của Campuchia cho biết, vào sáng 24 tháng 7, quân đội Campuchia đã đáp trả sau khi phía Thái Lan nổ súng trước và đóng cửa, không cho người dân vào đền Tam Ngoan nằm ở khu vực biên giới. Đại tướng Chum Sochit, một người phát ngôn khác của Bộ Quốc phòng Campuchia, xác nhận vụ đụng độ diễn ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày 24 tháng 7
tại khu vực đền Tam Ngoan Thom. Ông cho biết, vụ việc có sử dụng vũ khí hạng nặng và đang lan rộng sang một số khu vực khác dọc biên giới. Trong khi đó, báo Bangkok Post dẫn thông báo của quân đội Hoàng gia Thái Lan, khẳng định sáng 24 tháng 7, binh sĩ Campuchia đã nổ súng vào một căn cứ quân sự của Thái Lan tại tỉnh Surin, Đông Bắc Thái Lan. Người phát ngôn quân đội Thái Lan cho biết vào lúc 7 giờ 35 sáng, binh sĩ nước này phát hiện một thiết bị bay không người lái của Campuchia gần khu vực di tích đền Tam Ngoan Thom thuộc huyện Phnom Dong Rak, tỉnh Surin. Sau đó, 6 binh sĩ Campuchia được trang bị vũ khí đã tiếp cận hàng rào dây thép gai trước căn cứ quân sự của Thái Lan. Phía Thái Lan đã yêu cầu binh sĩ Campuchia tránh leo thang xung đột. Tuy nhiên, vào lúc 8 giờ 20 sáng, Campuchia đã nổ súng về phía căn cứ quân sự cách di tích đền Tam Ngoan khoảng 200 mét về phía đông. Theo đại tá Richard Suksuwanong, phó phát ngôn viên quân đội Thái Lan, ít nhất 2 binh sĩ nước này đã bị thương trong các cuộc đụng độ tại khu vực biên giới. Ông này cho biết, Campuchia đã sử dụng nhiều loại vũ khí, trong đó có cả bệ phóng rocket BM-21. Thái Lan kêu gọi xử lý thận trọng, căng thẳng biên giới. Campuchia đề nghị Liên Hiệp Quốc họp khẩn. Ngày 24 tháng 7, quyền Thủ tướng Thái Lan, Phumtham Wechayachai, tuyên bố tình hình tại khu vực biên giới giữa nước này và Campuchia vẫn đang ở trạng thái nhạy cảm và cần được xử lý thận trọng, phù hợp với luật pháp quốc tế. Bộ Ngoại giao Thái Lan ra tuyên bố, kêu gọi Campuchia chấm dứt các hành động mà Bangkok cho là vi phạm luật pháp quốc tế. Tuyên bố nhấn mạnh, Thái Lan sẵn sàng tăng cường các biện pháp tự vệ trong trường hợp căng thẳng biên giới leo thang. Trong khi đó, cùng ngày, Thủ tướng Campuchia Hun Manet đã gửi thư tới đại sứ Asim Iftikhar Ahmad, đại diện thường trực của Pakistan tại Liên Hiệp Quốc và Chủ tịch Luân phiên Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc vào tháng 7 năm 2025, trong đó yêu cầu Hội đồng Bảo an họp khẩn cấp về tình hình căng thẳng biên giới Campuchia-Thái Lan. Trong thư, Thủ tướng Hun Manet bày tỏ quan ngại về các vụ đụng độ xảy ra tại khu vực biên giới thuộc tỉnh Okder Minkhey và Pravihir của Campuchia, cho rằng hành động của Thái Lan là vi phạm luật pháp quốc tế. Nhà lãnh đạo Campuchia đề nghị Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc triệu tập họp khẩn để ngăn chặn căng thẳng leo thang và yêu cầu lưu hành bức thư này như một tài liệu chính thức của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Việt Nam bày tỏ lo ngại về những diễn biến căng thẳng tại khu vực biên giới giữa Thái Lan và Campuchia. Ngày 24 tháng 7, trả lời câu hỏi của phóng viên, đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước những diễn biến căng thẳng tại khu vực biên giới giữa Campuchia và Thái Lan. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam, Phạm Thu Hằng, nêu rõ, Việt Nam bày tỏ lo ngại về những diễn biến căng thẳng hiện nay tại khu vực biên giới giữa Thái Lan và Campuchia. Thái Lan và Campuchia là láng giềng của nhau và của Việt Nam. Cũng như cùng là thành viên ASEAN, điều quan trọng nhất hiện nay là hai bên hết sức kiềm chế, không sử dụng vũ lực, không để căng thẳng leo thang, giải quyết hòa bình và thỏa đáng các bất đồng trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế, Hiến chương Liên Hợp Quốc, Hiến chương ASEAN, Hiệp ước thân thiện và hợp tác ở Đông Nam Á, TAC và trên tinh thần hữu nghị, đoàn kết ASEAN vì lợi ích lâu dài của cả hai bên và của khu vực. Trung Quốc kêu gọi Thái Lan và Campuchia giải quyết căng thẳng thông qua đối thoại. Ngày 24 tháng 7, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Quách Gia Côn, Cua Jiakun, bày tỏ hy vọng Thái Lan và Campuchia có thể giải quyết căng thẳng tại biên giới hai nước thông qua đối thoại và tham vấn. Theo phóng viên Thông tấn xã Việt Nam tại Bắc Kinh trả lời báo giới, ông Quách Gia Côn cho biết Trung Quốc quan ngại về những diễn biến hiện nay tại khu vực biên giới giữa hai nước láng giềng này. Ông nhấn mạnh việc duy trì quan hệ láng giềng, hữu nghị và giải quyết thỏa đáng các bất đồng là lợi ích cơ bản và lâu dài của cả hai bên. Người phát ngôn trên cũng khẳng định Trung Quốc sẽ tiếp tục thúc đẩy hòa bình, đối thoại và đóng vai trò xây dựng trong nỗ lực giảm căng thẳng. Cùng ngày, Đại sứ quán Trung Quốc tại Campuchia đã ban hành khuyến cáo an ninh, kêu gọi công dân Trung Quốc tránh lui tới các khu vực gần biên giới Campuchia-Thái Lan sau khi xảy ra các cuộc đụng độ giữa quân đội hai nước. Đại sứ quán Thái Lan tại Phnom Penh đã kêu gọi công dân Thái Lan
rời khỏi Campuchia, sớm nhất có thể, trừ khi có lý do thật sự cần thiết, để ở lại. Một đoạn tin tức này, mình đã tìm kiếm được từ chính phủ Việt Nam. Mình cũng sẽ tìm kiếm những tin tức kế tiếp, vì tình hình này sẽ ảnh hưởng rất nhiều trong thị trường mua và bán vé máy bay về châu Á. Thân chào tạm biệt. Mình hẹn các bạn vào những video kế tiếp. Daily Life Podcast, Anthony L.